Xin chào các bạn. Cùng là khách nước ngoài, nhưng có người khiến chúng ta tự hào, còn có người lại khiến cộng đồng mạng dậy sóng vì quá dị. Từ chuyện người đàn ông nước ngoài quát luôn người Việt sau khi va chạm, hay chuyện khách Tây gục ngã trước ông điếu. Có hàng trăm khoảnh khắc như vậy được lan truyền ở cộng đồng người nước ngoài. Hãy cùng mình điểm qua 45 hành động đáng sợ nhất của người nước ngoài tại Việt Nam. Bạn sẽ chọn bật cười hay lắc đầu ngán ngẩm nhé. Không biết tiếng Việt cũng không sao. Những du khách Hàn Quốc này đã có sẵn bí kíp sinh tồn khi đi du lịch Việt Nam, khiến ai cũng bất ngờ bởi sự bá đạo. Đến công tác tại Việt Nam, người phụ nữ Hàn Quốc đã ngang ngược tác động vật lý một cô gái người Việt. Và chuyện gì đến cũng đến, cô bị công ty sa thải bởi thói côn đồ của mình. Đi ngang qua quán Anh, ba vị khách Tây nhìn ngó xong rồi đi vào, tưởng là gọi đồ Anh. Ai ngờ anh áo vàng tranh thủ rút hết hộp khăn giấy của quán, rồi cả ba nhanh chóng rời đi. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Đi du lịch Việt Nam, thấy nhiều người mặc kiểu áo xanh xanh tưởng trend, chứ mấy anh không biết đó là đồng phục chạy xe ôm, nên đi đâu cũng thấy mấy anh Tây mặc đồng phục quốc dân. Thấy nữ ninja Việt vẫn thản nhiên dừng xe giữa đường nghe điện thoại, dù đã được nhắc nhở. Quá tức giận, người đàn ông nước ngoài đã giật luôn điện thoại và rồi kéo cả người phụ nữ và xe máy vào vỉa hè, giao công an xử lý. Không chỉ một du khách, cô gái này còn là một ảo thuật gia với khả năng làm biến mất đôi dép của chủ tiệm quần áo trong vòng một nốt nhạc. Dù đang đi du lịch, nhưng khi thấy cô bé bán vé số ngồi học bài, chàng trai người nước ngoài đã dừng lại dạy cô bé học. Hình ảnh đẹp ấy khiến ai nhìn thấy cũng cảm động bởi sự hiếu học của cô bé và lòng tốt của chàng trai, dù cả hai không cùng ngôn ngữ. Bạn nghĩ người đàn ông đang gặp chuyện gì đó đau buồn? Không đâu, lý do khiến ông ấy khóc nức nở như vậy là vì ông ấy sắp rời khỏi Việt Nam đấy. Bạn có tin được không? Scheiße, ich bin aufgestanden. Einfach liegen bleiben soll. Trong khi phần đông những du khách Tây đến Việt Nam đều rất văn minh lịch sự, thì vẫn có một vài người ý thức văn hóa kém, đi xe máy không đội nón bảo hiểm, đến khi va chạm thì đánh luôn người Việt với một thái độ rất đáng sợ.
Thấy hai cô gái đi xe lấn qua làn đường bên mình, anh chàng người nước ngoài đã chỉ cho họ đi theo đúng quy định, bằng một thái độ rất gì và này nọ. Nhóm thanh niên này đã đi tour du lịch Hà Giang, nhưng thay vì ngắm cảnh đẹp của núi rừng hùng vĩ, họ lại đi xếp gạch, không biết để làm gì các bạn nhỉ? Bạn nào biết thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Nhanh cái tay lên. Nhanh cái tay lên. Mình làm chủ nha. You can save £50 per person. That's 200 million of free Charles Lake holiday. Rồi, nhanh tay lên. With 22 kilograms of baggage included. But now, with holiday Lười à? Nhanh, làm nhanh, làm nhanh. protected. Fucking horsepower. Này trốn à? Nhanh, nhanh, nhanh. Làm đi, làm đi, làm đi. Đấy, đấy, đúng rồi, bốc cái đấy đây. Đúng rồi, nhanh cái tay lên. Cái này nữa, nhanh lên. Đấy. Dạy người Tây nói tiếng Việt là xưa rồi, giờ mấy bạn trẻ Việt Nam còn dạy người Tây nói tiếng Anh luôn. Thế là đủ biết cái tầm nó như thế nào rồi đúng không các bạn? Nói là Việt Nam very good, Việt Nam very good. Nói đi, nói đi. Yep. Việt Nam Vietnam. very good. Very good. Yeah. Lớp 11 G, lớp 11 My mom. G. Good. Mining. Morning. Ok. Nhờ khách Tây post lên nên có lẽ nhiều người mới biết ở nước ta cũng có nhiều dịch vụ mà người Việt không biết. Nó tồn tại một cách bí mật và Boom Boom là một điển hình. Hello? Huh? What's boom boom? What is that? 1 hour. 1 hour? No. I'm looking for my friend. Phần lớn các khách Tây đến Việt Nam rất thích tham quan địa đạo Củ Chi. Tuy nhiên số đông họ đều bị kẹt dính khi cố gắng thử xem mình có chui lọt địa đạo hay không. Book tour cả $1.000 để đi du lịch trải nghiệm ở Việt Nam. Nhưng mấy ông Tây cứ đòi phải tự rửa chén mới chịu. Các bạn có thấy lạ hay không? Comment cho mọi người biết nhé. Thay vì chụp với những khung cảnh đẹp, người đàn ông lại hóa thân thành mannequin để chụp ảnh lưu niệm một cách kỳ lạ. Chắc chắn là có đứa nào đó hãm hại mình. Dáng ngồi của các cô gái nước ngoài khiến nhiều người không khỏi giận mình khi nó quá giống với người Việt Nam. Theo bạn, cô ấy đã đến bao nhiêu lần rồi mà hòa tan đến vậy? Hai chàng trai này đến Việt Nam du lịch và quay lại clip đăng mạng xã hội. Nhưng sao nó lạ quá các bạn à? Vì được em bé dân tộc tết tóc miễn phí,
Cô gái người nước ngoài không khỏi xúc động trước sự tử tế và khéo léo của cô bé. No, you're crazy, Oh no. Chàng trai thử nghe trò chơi dân gian, chọc phá tổ ong với tụi trẻ con Việt Nam. Thậm chí còn rất can đảm thử chiến lợi phẩm cùng bọn trẻ. And then they got the beehive. Kỹ năng. They got the hive. Oh, you eat it. They're actually eating it. No. Vitamin. Okay, I try one. Oh. It's okay. Vitamin A. Khách Tây đến Việt Nam để nuôi vịt và cầm đầu đàn vịt một cách rất chuyên nghiệp. Nhiều bình luận người Việt rủ rê mấy anh chuẩn bị đồ, em dẫn đi vào xưởng may hay đi cạo mũ cao su. Hai mẹ con đang vui vẻ uống nước, tự nhiên anh chàng da đen đi đến xin chụp hình chung, làm bé hết hồn. Lần đầu qua Việt Nam, ngồi ăn bánh mì, cô gái được dịp thưởng thức thêm đặc sản chỉ có ở Việt Nam. Chàng trai quay clip chứng minh người Việt là những người tử tế nhất thế giới. Không có ranh giới giai cấp cũng như chủng tộc màu da. Các bạn thấy có đúng không? Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows the grain. Bánh mì chấm sữa, món ăn tưởng chỉ có những người nghèo như mình mới ăn. Khách Tây lại tấm tắc khen ngon đỉnh chóp. Chicos, ¿les gusta? Yo puedo comerlo todos los días. Sí. Pan con leche condensada, nuestro desayuno. ¿Este es el pan del puesto tuyo favorito? Sí. Cuando nuestra familia era pobre, no podíamos comprar un baguette con carne y comprábamos este, muy barato. ¿Por qué no? Bueno. Paco, prueba, pan con leche condensada. Qué goloso. ¿Te gusta mucho, no? Mi madre me crió con leche condensada. ¿Serio? Con sus sabores de infancia. Yo he tomado leche condensada hasta los 7, 8 años. Mira, ya llegaba uno. Phải. Muy bueno, ¿no? Muy buena idea, muy buena. Qué bien, porque yo compré 3. Si queréis más leche condensada, voy a pedir a la señora, sí. Cứ nghĩ tắm sông chỉ là đặc sản của những đứa trẻ ở quê. Ai có ngờ rằng mấy du khách người nước ngoài cũng rất mê tắm sông khi đến Việt Nam. Việt Nam giờ ở cái tầm khác rồi các bạn à. Đến những đứa trẻ Việt cũng có thể dạy người nước ngoài nói tiếng Anh. Khủng long. Dinosaur. What is it? Về nước, chắc hẳn cô gái sẽ có kỷ niệm đáng nhớ để kể về chuyến đi Việt Nam. Đang đi bộ ngoài đường, tự dưng mình trở thành người mua hàng lúc nào không hay. Ủa? Gì vậy?
Là sao vậy mọi người? Trong ngày đầu lên lớp, thầy giáo người nước ngoài đã làm quen với học sinh bằng cách hỏi tên. Nhưng nghe tên người Việt qua tai người nước ngoài, sao đáng sợ quá. What's your name? Monkey. Who gives your name? Like monkey. Okay. Next one. What's your name? Honey. Okay. Hello, honey. Next one. What's your name? Hi. Why? Because I'm asking you. What's your name? My name is Why. Okay. Hello. Why? Next one. What's your name? Me. Yes, you. That's you. No. What's your name? My name's me. Okay. Your name? You. Boy Roy. Không chỉ sang Việt Nam du lịch, mấy anh chàng du khách Tây còn tranh thủ tham gia lớp học tán gái When Việt. you see a girl is playing around, you come closer and what would you say? Hello. Hello, just hello. Yeah, hello, introduce ourselves. Oh, okay, cool. Today is different. I will teach you by Vietnamese. Okay? When you meet a girl, you just say, chào em. Repeat after me. Chào em. Chào em. Yeah. Anh đứng ở đây từ chiều. What does that mean? Like, you say, hello, I've been standing here from the afternoon and you look so beautiful. Can I get to know you? But we will talk by Vietnamese, okay? Yeah. Now repeat after me. Chào em. Chào em. Yeah. Anh đứng ở đây từ chiều. Anh đứng ở từ chiều. Yeah. Say it again. Anh đứng ở đây từ chiều. Anh đứng ở đây từ chiều. Em nhìn xinh quá. Em nhìn xinh quá. Yeah. Cho anh làm quen với. Giúp em làm quen với. Yeah. Yeah, with those sentences. Yeah, perfect. You will get her phone number. Okay? Perfect. Yeah, thank you. Yeah, thank you. Cheers, baby. Thank you. Yeah. Thanks very much. Trong buổi tiệc của người Việt Nam, cộng đồng mạng bất ngờ trước sự xuất hiện của người đàn ông nước ngoài, đang rất hào hứng chơi trò xoay đầu gà uống bia. Mặc dù cách nhau cái hàng rào biên giới, nhưng vẫn không thể ngăn được quyết tâm của những chàng trai Trung Quốc đến để làm quen với những cô gái Việt. Hành động của người nước ngoài nào làm bạn cảm thấy đáng sợ và khó giải thích nhất? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!